Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Hãy cùng tìm hiểu những điểm đáng lưu ý về cuộc chiến hai mũi nhọn của Trung Quốc với Ấn Độ, Đài Loan. Trong đó hé lộ Bắc Kinh có thể phong tỏa hàng không và hàng hải, khóa chặt các cảng chính của Đài Bắc trước khi phát động cuộc thôn tính, thực hư ra sao? Trong khi đó, Ấn Độ tuyên bố ăn miếng trả miếng, triển khai máy bay không người lái tác chiến kiểu bầy đàn, quyết so găng Trung Quốc. Chính quyền Đài Bắc đang cân nhắc biện pháp xử lý một cựu tướng không quân có thể bị Bắc Kinh mua chuộc để tuyên bố hòn đảo là lãnh thổ của Trung Quốc. Liệu ông lớn châu Á thực sự muốn gì sau nước cờ hiểm hóc này? Chưa dừng ở đó, Đài Loan tố Trung Quốc săn trộm nhân tài ở Đại học Thanh Hoa lừng lẫy của hòn đảo. Trước sự hung hăng vô lối của Trung Quốc, Nhật Bản đang được đồn đoán xây dựng chiến lược tăng cường bảo vệ Đài Loan. Châu Âu gay gắt, câu trả lời đắt giá nhất của khối với Trung Quốc chính là thỏa thuận thương mại với Đài Loan. Một số tin tức đáng chú ý khác, Mỹ cảnh tỉnh thế giới về âm mưu đánh cắp công nghệ của Trung Quốc. Tàu chiến hùng mạnh của Nga thử tên lửa siêu thanh Zircon trên Biển Trắng. Nguyên Ngoại trưởng Afghanistan sắp thăm Pakistan, tìm kiếm sự công nhận quốc tế. Ba Lan tăng quân số ở biên giới Belarus lên 12.000. Hàng nghìn người trong đoàn di cư kiên trì hướng về phía Bắc Mexico. Tất cả sẽ được chuyển đến quý vị ngay sau đây. Báo cáo thường niên của Lầu Năm Góc trước Quốc hội Hoa Kỳ đã đề cập sâu rộng đến cuộc chiến tranh hai chiều được cho là của Trung Quốc với Đài Loan và Ấn Độ, đồng thời gióng lên hồi chuông cảnh báo về khả năng Trung Quốc mở rộng biên giới ở nhiều khu vực khác. Ngoài ra, Bộ Quốc phòng Mỹ cũng lưu ý khả năng Bắc Kinh tăng cường các hoạt động phi quân sự như đả kích các nước trên lĩnh vực ngoại giao, kinh tế, những động thái khiến các quốc gia như Úc và Singapore phải dè chừng. Về mặt quân sự, kể từ năm 2012, Trung Quốc đã nâng ngân sách quốc phòng lên con số khổng lồ là 205 tỷ đô la Mỹ. Nằm trong mục tiêu giết hai con chim nhặn, Trung Quốc đang đổ tiền ở khu vực biên giới tranh chấp với Ấn Độ như xây dựng một ngôi làng dân sự lớn, gồm 100 ngôi nhà, phát triển hàng loạt cơ sở hạ tầng khác. Bên cạnh đó, theo India Today, Trung Quốc đã cố gắng đổ lỗi cho Ấn Độ, khơi mào căng thẳng. Bắc Kinh quyết không rút bất kỳ lực lượng nào cho đến khi lực lượng của New Delhi rút lui và ngừng cải thiện cơ sở hạ tầng trong khu vực. Còn với Đài Loan, Lầu Năm Góc đưa ra một loạt kịch bản mà Trung Quốc sẽ tiến hành để thôn tính hòn đảo, trong đó khả năng cao là Bắc Kinh sẽ phong tỏa hàng không và hàng hải, khóa chặt các cảng chính của hòn đảo, hướng đến một cuộc đổ bộ quy mô lớn. Trung Quốc cũng có thể tấn công bằng tên lửa để chiếm đóng một số hoặc toàn bộ Đài Loan, hoặc có thể là các hòn đảo ngoài khơi của Đài Bắc. Mặt khác, Bắc Kinh có thể tiến hành một chiến dịch toàn diện hơn nhằm buộc Đài Loan đầu hàng hoặc ép lãnh đạo hòn đảo đàm phán theo các điều khoản của Trung Quốc. Ngoài ra, các lực lượng hoạt động của Quân đội Nhân dân Trung Quốc POA, SOF có thể xâm nhập vào Đài Loan và tiến hành các cuộc tấn công nhằm vào cơ sở hạ tầng hoặc các đường lối lãnh đạo. Tuy nhiên, theo India Today, Trung Quốc không có khả năng tiến hành một cuộc chiến tranh hai mũi nhọn với Đài Loan và Ấn Độ. Chuyên gia quân sự phía Bắc Kinh tin rằng sự hợp tác ngày càng tăng giữa Ấn Độ và Hoa Kỳ có thể tạo ra các vấn đề mâu thuẫn dọc theo biên giới trong tương lai với tình hình có thể diễn biến tương tự như ở eo biển Đài Loan. Trong khi Trung Quốc cố gắng củng cố sự hiện diện ở khu vực biên giới, quân đội Ấn Độ cũng tuyên bố ăn miếng trả miếng, không khoan nhượng nước láng giềng hung hăng. Tướng Manoj Milkhan Naravan thuộc Tư lệnh Lục quân Ấn Độ đã tuyên bố sẽ đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng không thua kém Trung Quốc ở khu vực biên giới. Bên cạnh lực lượng hùng hậu đã được triển khai, quân đội Ấn Độ đang tiếp tục lên kế hoạch điều động dàn máy bay không người lái UAV tác chiến theo kiểu bầy đàn để bù đắp cho những hạn chế trong hoạt động giám sát trên mặt đất ở độ cao hơn 4.500 m so với mực nước biển. Được biết, dàn UAV này sẽ tăng lên theo cấp số nhân. Hiện UAV tấn công bầy đàn được xem là một trong những chiến thuật tác chiến mới. Khí tài này đôi khi chỉ sở hữu kích thước nhỏ nhưng được trang bị nhiều thiết bị vô cùng hiện đại như hệ thống trinh sát, tác chiến điện tử, thậm chí là thuốc nổ. Theo quân đội Ấn Độ, máy bay không người lái tác chiến bầy đàn có thể phát huy hiệu quả năng lực phát hiện các hoạt động trên bộ của binh lính, phương tiện, bộ phận chỉ huy và kiểm soát từ phía đối phương ở khoảng cách xa tới 50 km. Đồng thời, lực lượng UAV cũng có khả năng cơ động trên không trong các nhiệm vụ tấn công và phòng thủ. Đặc biệt, những chiếc máy bay không người lái này có thể hoạt động không dưới 2 giờ trong điều kiện nhiệt độ dưới không của dãy Himalaya. Quân đội Ấn Độ đã và đang triển khai nhiều hệ thống phòng không mới để chống lại các mối đe dọa từ trên không, bao gồm cả máy bay không người lái xuất phát từ Trung Quốc qua đường thực tế kiểm soát LAC.
Kể từ tháng 12 năm 2020, sau khi các phương tiện truyền thông đưa tin rằng một số máy bay không người lái đã được sử dụng tại căn cứ không quân Ma Lan ở khu vực Tân Cương của Trung Quốc, các lực lượng vũ trang của Ấn Độ đã lập tức bổ sung công nghệ máy bay không người lái tác chiến bầy đàn để nâng cao năng lực chiến đấu của mình. Cuộc tranh chấp biên giới giữa Ấn Độ và Trung Quốc đã kéo dài hàng thập kỷ và leo thang thành cuộc đụng độ đẫm máu vào tháng 6 năm ngoái. Trong đó, 20 binh sĩ Ấn Độ và 4 binh sĩ Trung Quốc đã thiệt mạng ở khu vực phía Tây của LAC. Quân đội đôi bên đã triển khai thêm 500.000 binh sĩ, vũ khí tinh vi và tên lửa đến khu vực Ladakh khi các cuộc đàm phán ở cấp chỉ huy quân sự cho đến nay đã kết thúc mà không có kết quả. Đài Loan, mảnh ghép khác trong tham vọng bành trướng của Trung Quốc, đang nỗ lực nâng cao năng lực phòng vệ, không chỉ về mặt quân sự mà còn tăng cường chống lại âm mưu xuyên tạc, chia rẽ nội bộ từ phía Bắc Kinh. Hôm 8 tháng 11, các nhà lập pháp của Đảng Tiến bộ Dân chủ DPP cầm quyền của Đài Loan đã kêu gọi chính quyền xem xét ngừng trả lương hưu cho một cựu tướng của hòn đảo sau khi ông này nói với truyền thông nhà nước Trung Quốc rằng Bắc Kinh có quyền điều động máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan ADIZ vì đây là một phần lãnh thổ của Trung Quốc đại lục. Cụ thể, trả lời phỏng vấn tờ Thời báo Hoàn Cầu, cựu tướng không quân Đài Loan Yixia Zhangzhou đã nêu quan điểm rằng căng thẳng ở eo biển Đài Loan đã lên đến mức cao nhất. Ông cho rằng năng lực chiến đấu của Đài Loan đã suy giảm trong vài thập kỷ qua và tuyên bố rằng các nhà lãnh đạo đảng DPP đang giết người không dao khi buộc quân đội xông pha ra tiền tuyến khi chỉ mới được huấn luyện trong 4 tháng ngắn ngủi. Ông này cũng bác lại báo cáo của Lầu Năm Góc về việc Trung Quốc đang tìm cách buộc Đài Loan ngồi vào bàn đàm phán, đồng thời cáo buộc rằng Lầu Năm Góc đang bắt tay với các tập đoàn sản xuất vũ khí nên không dễ gì muốn nhìn thấy sự thống nhất hòa bình của hai bên bờ eo biển. Bình luận về tần suất ngày càng tăng các cuộc xâm nhập của chiến đấu cơ Trung Quốc vào ADIZ của Đài Loan, ông Xia khẳng định các máy bay của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA xuất hiện ở vùng trời phía tây nam của đảo Đài Loan là hợp lẽ thường vì họ có quyền tuần tra lãnh thổ của mình. Trong một bài đăng trên Facebook vào ngày 7 tháng 11, nghị sĩ GPP Vương Định Vũ đã viết rằng việc một người lính đánh mất phẩm chất quân sự là điều hết sức đáng xấu hổ, có lợi ích gì khi tiếp tục hỗ trợ một người như vậy. Ông Vương gay gắt, tiền lương, tiền thưởng của cán bộ công chức đều từ tiền túi của người nộp thuế, nên họ còn phải hành động sao cho xứng đáng. Trong cuộc họp báo hôm 8 tháng 11, nhà lập pháp của GPP Thái Thích Ứng nói rằng với tư cách là một cựu tướng, ông không nghĩ rằng những tuyên bố của ông Xia thuộc phạm vi quyền tự do ngôn luận và cần được xem xét nghiêm túc. Thời báo Liberty đưa tin, ông Thái đã kêu gọi các công tố viên điều tra xem hành động của ông Xia có cấu thành vi phạm đạo luật chống xâm nhập nhằm ngăn chặn sự can thiệp từ chính quyền Bắc Kinh hay không. Nhà lập pháp Đài Loan Lưu Thế Phương đã kêu gọi Cơ quan Phòng vệ Đài Loan và Hội đồng các vấn đề cựu chiến binh xem xét nghiêm túc việc thu hồi đặc quyền khi nghỉ hưu của ông Xia. Ông Lưu cũng kêu gọi một cuộc điều tra liệu ông Xia có bị Trung Quốc tác động hay không. Ở diễn biến khác, trong cuộc chiến Đài Trung, Hội đồng An ninh Đài Loan NSB hôm 8 tháng 11 đã xác nhận thông tin chính phủ Trung Quốc thành lập văn phòng tại Đại học Thanh Hoa NTXU ở Tân Trúc, Đài Loan, một trong những trường đại học hàng đầu của hòn đảo để săn lùng nhân tài trong lĩnh vực sản xuất vi mạch một cách trái phép. Được biết, văn phòng này được điều hành bởi Viện Nghiên cứu Thanh Hoa CSTRI. Học viện được thành lập tại Hạ Môn vào năm 2015 bởi Hiệp hội Cựu sinh viên của Đại học Thanh Hoa tại trụ sở Đài Loan và Bắc Kinh. Vào ngày 28 tháng 4 năm 2016, học viện đã mở chi nhánh tại NTXU, có trụ sở tại Tân Trúc, chịu trách nhiệm tuyển dụng nhân tài vi mạch từ Đài Loan đến làm việc tại Trung Quốc. Theo quan chức Đài Bắc, các hoạt động tuyển dụng đã được tiến hành mà không có sự cho phép của chính quyền hòn đảo. Điều này vi phạm đạo luật quản lý quan hệ giữa người dân Đài Loan và Trung Quốc, cũng như vi phạm luật về trao đổi xuyên eo biển. Phó lãnh đạo Hội đồng An ninh Đài Loan Chen Chin Quang cho biết, cơ quan này hoàn toàn nắm rõ diễn biến vụ việc và khẳng định việc thành lập văn phòng đã không tuân theo quy định. Khi được yêu cầu bình luận về việc văn phòng tại Đại học Thanh Hoa là cơ sở tư nhân hay hoạt động theo chỉ thị của chính phủ Trung Quốc, ông Chen cho biết không có tổ chức tư nhân nào ở Trung Quốc vì tất cả tổ chức công hay tư đều nằm dưới sự quản lý của chính phủ nước này. Ông tiết lộ chính phủ Trung Quốc đã tích cực tìm cách chiêu mộ nhân tài công nghệ cao, đặc biệt là trong lĩnh vực chất bán dẫn từ Đài Loan, vì nước này đang thiếu nhân lực trầm trọng. Ước tính Bắc Kinh đang thiếu khoảng 600.000 chuyên gia trong lĩnh vực này. Trong khi đó, Cơ quan Giáo dục Đài Loan MOE cho biết họ đã nhận được thông báo từ Hội đồng các vấn đề đại lục MAC vào tháng trước rằng việc thành lập văn phòng này đã vi phạm Điều 402 của đạo luật điều chỉnh quan hệ giữa người dân Đài Loan và Trung Quốc đại lục. Thông cáo báo chí của MOE nêu rõ, không tổ chức phi lợi nhuận nào từ Trung Quốc có thể thành lập chi nhánh tại Đài Loan để tham gia vào các hoạt động kinh doanh trừ khi được cho phép trước. Đáng nói là Đại học Thanh Hoa cho biết đơn vị không liên quan gì đến văn phòng Tân Trúc của Viện Nghiên cứu Thanh Hoa xuyên eo biển và cho rằng viện được thành lập bởi một số cựu sinh viên Đại học Thanh Hoa nhưng không có quan hệ trực tiếp với trường này. Sau khi nhận được chỉ thị từ MOE, Đại học Thanh Hoa đã yêu cầu viện đóng cửa văn phòng tại Tân Trúc ngay lập tức.
Người đứng đầu Hội đồng các vấn đề đại lục Chiêu Tai-sang nói rằng sự việc ở Đại học Thanh Hoa là bài học lớn cho thấy Đài Loan cần kiểm tra kỹ lưỡng tất cả học viện giáo dục đại học để đảm bảo rằng chúng không trở thành kẽ hở cho hành vi vi phạm pháp luật. Nhật Bản được cho là đang xem xét sửa đổi chiến lược an ninh quốc gia của mình vào cuối năm 2022. Các nhà quan sát Trung Quốc tin rằng phiên bản mới rất có thể đề cập đến vấn đề Đài Loan và quần đảo Senkaku, Điếu Ngư. Đồng thời, Tokyo có thể nhấn mạnh sự cấp thiết phải thắt chặt liên minh Mỹ-Nhật và hợp tác mạnh mẽ hơn với các thành viên trong bộ tứ kim cương Quad. Trước đó, Japan Times đưa tin rằng chiến lược sửa đổi mới của Nhật Bản sẽ kêu gọi tăng cường an ninh kinh tế trong bối cảnh sự quyết đoán của Trung Quốc ngày càng tăng và nâng cao năng lực quân sự tấn công các căn cứ của đối phương. Hiện vai trò quân sự của Nhật Bản đã trở thành tâm điểm khi căng thẳng ở eo biển Đài Loan gia tăng. Sankei News đưa tin rằng chính phủ Tokyo cũng đang mô phỏng một phản ứng khẩn cấp đối với những thay đổi lớn ở Đài Bắc trong trường hợp hòn đảo bị tấn công, ảnh hưởng đến Nhật Bản. Đồng thời, tờ báo tiết lộ Nhật cũng đang lên kế hoạch bảo vệ cư dân Nhật Bản trên đảo Đài Loan. Phó hiệu trưởng Viện quan hệ quốc tế tại Đại học Thanh Hoa, Liu Zhang cho biết, nếu eo biển Đài Loan bùng nổ cuộc chiến, Mỹ có thể gửi lực lượng đến yểm trợ hòn đảo. Nhật Bản có khả năng cung cấp thông tin tình báo, hậu cần và căn cứ quân sự để hỗ trợ Mỹ. Ông Liu phân tích nguyên nhân Nhật Bản phải hành động bảo vệ Đài Loan vì tình trạng hỗn loạn ở eo biển ảnh hưởng lớn đến tự do hàng hải. Điều này có tác động rất lớn đến Nhật Bản. Giới quan sát Trung Quốc cho rằng để chuẩn bị cho tình huống khẩn cấp như vậy và mở rộng quân đội, Nhật Bản nhiều khả năng sẽ sửa đổi chiến lược vào cuối năm 2022. Đây sẽ là một trong những tín hiệu điển hình về khả năng mở rộng quân sự của Nhật Bản mà Trung Quốc và các nước châu Á khác nên cảnh giác cao độ. Một khảo sát gần đây của Mainichi Shimbun cho thấy 77% những người được bầu vào Hạ viện trong cuộc thăm dò chung ngày 31 tháng 10 ủng hộ việc sửa đổi hiến pháp Nhật Bản. Ông Liu cho biết sau khi sửa đổi chiến lược, Nhật Bản có khả năng sẽ điều chỉnh thêm chương trình quốc phòng để tăng ngân sách và củng cố quân đội. Bên cạnh Nhật, Liên minh châu Âu EU cũng đang thắt chặt quan hệ, bất chấp việc khiến Trung Quốc nổi trận lôi đình. Nghị sĩ Nghị viện châu Âu từ Litva Petras Austrevicius đã có bài viết nêu rõ quan điểm ủng hộ của châu Âu dành cho Đài Loan. Trong đó, ông nhấn mạnh EU và Đài Bắc là những nền dân chủ có chung tư tưởng tôn trọng sự tự do, nhân quyền và pháp quyền. Mối quan hệ song phương nên được tập trung xoay quanh những yếu tố này. Cụ thể, ông Austrevicius nhấn mạnh chuyến thăm của phái đoàn châu Âu đến Đài Bắc vừa qua là cam kết vững chắc cho điều đó, vì nghị sĩ cho rằng EU không chỉ đặt nền móng cho một thỏa thuận thương mại mới, mà còn đến thăm để bày tỏ tình đoàn kết với Đài Loan, chống lại sự hiếu chiến của Bắc Kinh khi nước này liên tục vi phạm không phận và tuyên truyền các chiến dịch thông tin sai lệch chống lại Đài Bắc. Vị nghị sĩ nêu rõ châu Âu và Đài Loan nên bắt đầu quá trình làm sâu sắc hơn các mối quan hệ kinh tế trước khi năm 2021 kết thúc. Ông đề cập đến việc Nghị viện châu Âu đã thông qua một nghị quyết với sự ủng hộ áp đảo trên toàn chính trường, kêu gọi nâng cấp quan hệ EU-Đài Loan. EU là đối tác thương mại lớn thứ 5 của Đài Loan, đạt 44,76 tỷ euro vào năm 2020. Nghị sĩ người Litva Austrevicius đánh giá thỏa thuận thương mại này không chỉ giúp nền kinh tế hai bên thịnh vượng hơn, mà góp phần bảo vệ EU và Đài Loan. Hành động gây hấn của Trung Quốc ở eo biển Đài Loan cũng là mối đe dọa đối với an ninh của châu Âu, vì hòn đảo vốn là đối tác quan trọng của EU trong lĩnh vực chất bán dẫn. Nền kinh tế toàn cầu cũng phụ thuộc nhiều vào nguồn lực này để sản xuất điện thoại thông minh, máy tính và ô tô. Ông cho rằng trong một thế giới hậu Covid, nơi các rào cản thương mại xuất hiện càng nhiều, thì EU và Đài Loan có thể dẫn đầu bằng cách ký kết một thỏa thuận thương mại toàn diện. Châu Âu không việc gì phải xin phép Bắc Kinh để thực hiện các thỏa thuận thương mại ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Vị nghị sĩ còn chỉ trích các biện pháp trừng phạt mà Bắc Kinh áp lên các quan chức Nghị viện châu Âu vừa qua là không thể chấp nhận được và chỉ chứng tỏ tầm quan trọng của vai trò Nghị viện khi đàm phán các thỏa thuận thương mại. Những lời đe dọa gần đây của chính phủ Trung Quốc đối với cơ quan được bầu cử trực tiếp duy nhất của châu Âu sẽ không làm chúng tôi sợ hãi. Ông Austrevicius nhấn mạnh châu Âu sẽ không ngồi yên khi Bắc Kinh gây áp lực và cố gắng ép buộc Litva theo đuổi mối quan hệ chặt chẽ hơn với Đài Loan. Vị quan chức nói thêm, Nghị viện châu Âu sẽ nỗ lực đẩy lùi những hành vi tồi tệ này và áp dụng đòn đáp trả thích hợp trong tương lai. Một thỏa thuận thương mại với Đài Loan sẽ gửi một thông điệp tới Bắc Kinh về cam kết của châu Âu trong việc trở thành một đối tác toàn cầu, vị nghị sĩ nhấn mạnh. Cập nhật tin tức liên quan đến cuộc chiến phản gián của Mỹ đối với Trung Quốc sau khi công bố kết tội sĩ quan tình báo Trung Quốc từ Diên Quân vì làm gián điệp kinh tế và đánh cắp bí mật thương mại hàng không vũ trụ. Alani Kohler-Shay, trợ lý giám đốc bộ phận phản gián của FBI, mô tả vụ việc là hoạt động gián điệp do nhà nước Trung Quốc bảo trợ nhằm đánh cắp công nghệ của Washington và khiến người Mỹ mất việc làm. Đối với những người còn nghi hoặc âm mưu của Bắc Kinh, thì đây chính là lời cảnh tỉnh. Hành vi trộm cắp bí mật thương mại là một phần không thể thiếu trong kế hoạch hiện đại hóa các ngành công nghiệp của Trung Quốc, ông nói.
Ông Matthew J. Olsen, trợ lý Bộ trưởng Bộ Tư pháp Mỹ phụ trách vụ an ninh quốc gia, khẳng định vụ việc vừa qua cho thấy Hoa Kỳ sẽ không ngồi nhìn Trung Quốc hay bất kỳ quốc gia nào khác cố gắng ăn cắp thay vì tự nghiên cứu và phát triển công nghệ then chốt. Các tài liệu và bằng chứng của Tòa án Mỹ cho thấy Từ Diên Quân bắt đầu hoạt động từ năm 2013 và sử dụng nhiều bí danh để nhắm mục tiêu vào các công ty hàng đầu trong lĩnh vực hàng không ở Mỹ và nước ngoài. Người này đã bị kết án 2 tội âm mưu và cố gắng thực hiện gián điệp kinh tế, với mức hình phạt tối đa theo luật định là 15 năm tù cho mỗi tội danh và khoản tiền phạt lên đến 5 triệu đô la Mỹ. Anh ta cũng kết án 3 tội âm mưu ăn cắp bí mật thương mại, với mức án tối đa theo luật định là 10 năm tù cho mỗi tội danh và phạt 250.000 đô la Mỹ. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Mỹ dự kiến đầu tư vào 5 đến 10 dự án cơ sở hạ tầng lớn ở nhiều nơi khắp thế giới vào tháng 1 năm sau. Đây là một phần trong nỗ lực rộng lớn của nhóm G7 để khắc chế sáng kiến vành đai con đường của Trung Quốc, theo một quan chức Mỹ nói với Reuters hôm thứ Hai. Phái đoàn Mỹ do Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Dalip Singh dẫn đầu đã xác định ít nhất 10 dự án tiềm năng ở Senegal và Ghana. Trong chuyến thăm để lắng nghe vào tuần trước ở châu Phi, các quan chức Mỹ đã gặp gỡ lãnh đạo chính phủ và doanh nghiệp tư nhân để tìm kiếm các dự án có tiềm năng rót vốn đầu tư theo sáng kiến Build Back Better World, viết tắt là B3W, tạm dịch là xây dựng lại thế giới tốt hơn. Sáng kiến được Mỹ và các thành viên khác của nhóm G7 công bố hồi tháng 6. Kế hoạch chi tiết sẽ được thảo luận trong hội nghị của nhóm vào tháng 12. Trong lúc đó, phái đoàn Mỹ cũng đến thăm Ecuador, Panama và Colombia vào tháng 10. Chuyến thăm châu Á cũng sẽ tiến hành trong năm nay, nhưng chưa rõ những nước cụ thể. Sáng kiến B3W của G7 dự kiến sẽ đáp ứng một phần trong tổng số 40.000 tỷ đô la Mỹ đầu tư cơ sở hạ tầng mà các nước phát triển cần có cho đến năm 2035. Sáng kiến cũng cung cấp phương án để giải quyết vấn đề mắc nợ Trung Quốc. Quan chức Mỹ khẳng định Washington sẽ dùng nhiều công cụ tài chính để hỗ trợ các nước đang phát triển, bao gồm cổ phần bảo lãnh cho vay, trợ cấp, hỗ trợ chuyên môn, tập trung vào các vấn đề khí hậu, y tế, công nghệ kỹ thuật số và bình đẳng giới. Hiện phía Mỹ đang xác định xem những dự án chủ đạo nào có thể tiến hành ngay vào đầu năm sau. Tổng thống Biden đã ra sức giới thiệu sáng kiến mới trong cuộc họp bên lề ở Hội nghị về biến đổi khí hậu COP26. Ông trao đổi với Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen, Thủ tướng Anh Boris Johnson và các nhà lãnh đạo G7 khác. Quan chức chính phủ Mỹ cho hay những nhà lãnh đạo ở Senegal và Ghana hoan nghênh đề nghị của Mỹ. Vì khác với Trung Quốc, chủ nợ lớn nhất thế giới, Mỹ không yêu cầu những thỏa thuận không được tiết lộ hay thỏa thuận thế chấp có thể dẫn tới siết nợ là các cảng biển và sân bay. Ở châu Phi, các dự án tiềm năng bao gồm xây dựng một trung tâm sản xuất vaccine tại Senegal, tăng cường nguồn cung năng lượng tái tạo, phát triển doanh nghiệp do phụ nữ lãnh đạo và thu hẹp khoảng cách về công nghệ kỹ thuật số. Khi được hỏi về sáng kiến xây dựng lại thế giới tốt hơn của nhóm G7, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho rằng toàn cầu luôn có khoảng không gian rộng mở để hợp tác phát triển cơ sở hạ tầng. Các sáng kiến khác nhau sẽ không dẫm chân hay thay thế lẫn nhau. Thế giới cần nỗ lực xây dựng thêm cầu nối. Chúng ta cần ủng hộ sự kết nối thay vì chia rẽ, trích lời phát ngôn viên. Tàu khu trục lớp đô đốc Gorshkov của Hải quân Nga vừa đến căn cứ quân sự trên Biển Trắng, chuẩn bị tiến hành thử nghiệm tên lửa Zircon, theo thông cáo của hạm đội phương Bắc vào hôm thứ Hai. Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga cũng đã báo cáo thử nghiệm thành công tên lửa hành trình siêu thanh Zircon từ tàu khu trục đô đốc Gorshkov. Trong khi đó, Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố các vũ khí tiên tiến mới nhất sẽ được biên chế cho Hải quân Nga ngay từ năm 2022. Mặt khác, vào cuối tháng 10 ở biển Barents, khu trục hạm đô đốc Gorshkov đã diễn tập tấn công các mục tiêu trên không và trên biển, sử dụng hệ thống tên lửa đất đối không mới Polymen Redut. Cuộc diễn tập còn có sự tham gia của một đơn vị trực thăng chống ngầm. Theo đó, các trực thăng K-27 đã cất cánh vào ban đêm từ bon tàu khu trục ở vịnh Kola. Đô đốc Gorshkov là khu trục hạm chủ chốt thuộc đề án 22350. Đây là tàu chiến vượt đại dương đầu tiên được thiết kế và đóng mới hoàn toàn ở nước Nga thời hiện đại. Các tàu chiến của dự án này có tiềm năng hiện đại hóa rất lớn, bao gồm cả tàu sân bay mang vũ khí uy lực. Hiện tại có 2 tàu chiến thuộc đề án 22350 đã hoạt động như một phần của tổ hợp tàu tên lửa thuộc hạm đội phương Bắc, bao gồm tàu đô đốc Gorshkov và tàu đô đốc Flota Kasatonov. Người phụ trách đối ngoại trong chính phủ tạm thời của Taliban dự kiến sẽ đến thăm Pakistan trong vài ngày tới. Đây là nỗ lực của cả đôi bên để khôi phục mối quan hệ kể từ khi Taliban nắm quyền kiểm soát Afghanistan. Các chuyên gia về vấn đề Afghanistan nói với Thời báo Hoàn Cầu hôm thứ Hai rằng nếu chuyến thăm của quyền Ngoại trưởng Amir Khan Muttaqi diễn ra suôn sẻ, đây sẽ là một bước tiến đáng kể để quốc tế công nhận chính quyền của Taliban. Trước đó, quyền Phó Thủ tướng và quyền Ngoại trưởng của Taliban đã đến Moscow vào hôm 20 tháng 10, đánh dấu lần đầu tiên các thủ lĩnh của phong trào Hồi giáo đặt chân tới thủ đô
đô Nga và gặp gỡ các quan chức cấp cao Điện Kremlin kể từ khi chiếm được Kabul vào tháng 8. Ju Yongbiao, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Afghanistan tại Đại học Lang Châu, nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng chuyến thăm của ông Muttaqi tới Pakistan có thể sẽ tập trung thảo luận về vấn đề nổi cộm mà hai nước quan tâm, bao gồm xoa dịu mâu thuẫn giữa nhánh Taliban ở Pakistan với chính phủ nước này. Hoàn Cầu cho rằng mặc cho những tương tác đáng kể gần đây giữa Taliban với chính phủ Pakistan sẽ còn hành trình rất dài trước khi một quốc gia nào công nhận chính quyền ở Kabul là hợp pháp. Bên cạnh chống chủ nghĩa cực đoan và nhân quyền, còn rất nhiều vấn đề khác mà các bên phải hợp tác giải quyết, chẳng hạn như về tuyến đường giao thương và các cửa khẩu biên giới. Cùng với Pakistan, nước hàng xóm có chung biên giới trải dài với Afghanistan, các cường quốc Trung Quốc và Nga cũng tỏ ra khá sốt sắng tạo mối quan hệ với Taliban nhằm gây dựng sức ảnh hưởng và bảo vệ lợi ích chiến lược ở khu vực sau khi Mỹ rút quân. Hôm 8 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Mariusz Blaszczak cho biết nước này đã tăng cường quân số ở biên giới với Belarus lên hơn 12.000 người để đối phó với làn sóng di cư bất hợp pháp ngày càng gia tăng. Cụ thể, ông viết trên Twitter, hiện có hơn 12.000 quân đang ở biên giới với Belarus. Lực lượng phòng vệ lãnh thổ, một nhánh quân sự kiểu vệ binh quốc gia, chủ yếu gồm các binh sĩ tình nguyện bán thời gian, luôn trong chế độ sẵn sàng bảo vệ đất nước. Trước đó đã có thông tin cho rằng lực lượng phòng vệ lãnh thổ đã được đặt trong tình trạng báo động để luôn kịp thời hỗ trợ lực lượng biên phòng Ba Lan. 3 trong số các lữ đoàn đã được huy động đến các khu vực phía đông đất nước. Trước đó, cùng ngày, Ủy ban Biên giới Nhà nước Belarus cho biết có khoảng 1.000 người tị nạn hướng về phía biên giới với Ba Lan. Nguồn tin từ Reuters cho biết đoàn lữ hành di cư đến từ Trung Mỹ và đi qua Mexico tiếp tục hành trình lên phía Bắc vào thứ Hai ngày 8 tháng 11, bất chấp có các báo cáo về các cuộc đụng độ với lực lượng cảnh sát và trại giam trong những ngày qua. Sau khi đi bộ khoảng 350 km từ Tapachula, đoàn lữ hành di cư dừng lại ở thủ đô Chahuates, nằm ở phía nam bang Oaxaca, nơi những người di cư sẽ nghỉ ngơi trước khi tiếp tục đến thành phố Mexico. Thị trưởng của thành phố Chahuates, Camilo Ramirez, nói với Reuters rằng họ ủng hộ người nhập cư theo cách của họ, nhưng vẫn không thể không lo ngại về COVID-19 từ người dân địa phương. Theo truyền thông địa phương, kế hoạch ban đầu là sẽ bố trí cho những người di cư tá túc trong một trung tâm thể thao, nhưng vì thời tiết quá nắng nóng, họ sẽ ngủ ở quảng trường công cộng. Văn phòng Ombudsman ở Oaxaca đã yêu cầu các tổ chức địa phương áp dụng các biện pháp để bảo vệ tính toàn vẹn, phẩm giá và nhân quyền của người di cư và cho biết họ sẽ cử một phái đoàn quan sát đến khu vực. Tuần trước, những người ủng hộ vấn đề nhập cư đã báo cáo về các cuộc đụng độ giữa vệ binh quốc gia Mexico và đoàn lữ hành di cư ở bang Chiapas. Một đoạn video từ hôm thứ Sáu ngày 5 tháng 11 cho thấy các sĩ quan vệ binh quốc gia có hành vi bạo lực với các gia đình di cư đi trong đoàn lữ hành. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.